Hy Quý Phi, phi tần khiến Ung Chính Đế phá bỏ mọi quy tắc. Sùng Khánh Hoàng Thái Hậu vốn là Hy Quý Phi của Thanh Thế Tông Ung Chính Hoàng đế và là Hoàng Thái Hậu dưới triều Đại Hoàng đế Càn Long. Bà chưa bao giờ được phong ngôi hoàng hậu khi còn sống, chỉ được truy tôn thành Hiếu Thánh Hiến Hoàng hậu khi đã qua đời. Sùng Khánh Hoàng Thái Hậu thuộc thị tộc quyền thế bậc nhất Nữ Hổ Lộc, Mãn Quân Tương Hoàng Kỳ. Trong thị tộc này có dòng họ của Hiếu Chiêu Nhân Hoàng hậu, vị hoàng hậu thứ hai của Thánh Tổ Khang Hy Đế. Bà là trưởng nữ của tứ phẩm điển nghi Lăng Trụ. Nữ Hổ Lộc thị tuy là thị tộc quyền thế bậc nhất, nhưng tổ tiên của bà chỉ là một nhánh nhỏ của thị tộc này. Tuy thuộc thị tộc quyền thế, song chi của gia đình bà chỉ là một chi họ hàng xa. Vả lại đến đời cha bà, gia đình sa sút nên cuộc sống không mấy khác so với nhà thường dân. Đến đời cha bà, gia đình sa sút đến mức bình dân vô dị, không khác nhà thường dân là mấy. Điều này giải thích vì sao bà mang họ Nữ Hổ Lộc danh giá, nhưng khi nhập phủ Ung Thân Vương lại chỉ được xếp vào hàng thứ thiếp. Năm 1705, khi mới 12 tuổi, bà kết hôn với Ung Thân Vương và được phong làm cách. Mai họ Nữ Hổ Lộc danh giá, song gia đình sa sút sống bình dân, nên khi kết hôn, bà chỉ được xếp vào hàng thứ thiếp dưới Đích Phúc Tấn, Trắc Phúc Tấn. Tương truyền có lần Ung Thân Vương lâm bệnh nặng, Nữ Hổ Lộc cách là người đã ngày đêm bên cạnh hầu hạ thuốc thang, chăm sóc ân cần chu đáo. Chính nhờ vậy sau này khi sức khỏe bình phục, Ung Thân Vương hết mực sủng ái bà. Năm 1711, bà hạ sinh được người con trai đặt tên là Hoàng Lịch. Hoàng Lịch là con trai thứ tư của Ung Thân Vương và cũng chính là vua Càn Long sau này. Theo các ghi chép, trong lần đầu tiên Nữ Hổ Lộc cách theo Ung Thân Vương vào bái kiến Khang Hy Đế, vua đã hết sức ấn tượng với Hoàng Lịch. Sự thông minh của Hoàng Lịch khiến Khang Hy Đế rất yêu thích, liền đón vào cung tự nuôi nấng. Con trai được vua yêu thương nên Nữ Hổ Lộc càng được chồng sủng ái hết phần, trong ngoài nức tiếng về cách dạy con tốt. Năm 1722, Ung Thân Vương lên ngôi hoàng đế niên hiệu Ung Chính, lập Phúc Tấn Ô Lạc Na Lập Thị làm hoàng hậu. Theo thông lệ, những thiếp thất của vị hoàng đế mới lên ngôi có danh vị Trắc Phúc Tấn mới được sách phong lên các bậc phi, quý phi hoặc cao hơn là hoàng quý phi. Cách như Nữ Hổ Lộc chỉ được phong lên bậc tần. Tuy vậy, Ung Chính vẫn đặt cách sắc phong Nữ Hổ Lộc thị làm Hy Phi, chính tam phẩm. Trong cung, địa vị bà cao thứ tư, sau Ô Lạc Na Lạp hoàng hậu, Niên Quý Phi và Tề Phi. Năm 1730, Hy Phi được phong lên ngôi Hy Quý Phi, chính nhị phẩm. Năm 1731, Ô Lạc Na Lạp hoàng hậu qua đời. Trong cung, Hy Quý Phi hiện tại là phi tần có quyền hành cao nhất. Niên Quý Phi đã qua đời vào năm 1725. Tề Phi Lý Thị do con trai là hoàng thời có hành vi lỗ mãn, không được Ung Chính yêu thích nên bị thất sủng. Hy Quý Phi nhanh chóng được ban quyền nhiếp quản hậu cung. Năm 1735, vua Ung Chính qua đời, Hoàng Lịch kế vị lấy hiệu là Càn Long. Con trai lên ngôi vua, Hy Quý Phi được tôn làm Thánh Mẫu Hoàng Thái Hậu, hiệu là Sùng Khánh, gọi là Sùng Khánh Hoàng Thái Hậu. Hoàng đế Càn Long rất hiếu thảo với mẹ mình và bà thường theo Càn Long du ngoạn khắp nơi, thường là đến Thẩm Dương và vùng đồng bằng sông Dương Tử. Hoàng đế thường hỏi ý kiến bà trong công việc. Khi đã cao tuổi, Thái hậu không còn nhiều sức khỏe để du ngoạn nữa. Hoàng đế Càn Long đã ngừng tất cả các chuyến đi tuần du và chỉ tuần du trở lại sau khi Thái hậu qua đời. Sùng Khánh Hoàng Thái hậu sống được 85 tuổi thì qua đời. Thụy hiệu là Hiếu Thánh Từ, Tuyên Khang Huệ, Đôn Hòa Thành, Huy Nhân Mục Kính, Thiên Quang, Thánh Hiến Hoàng hậu. Bà cũng là người thọ nhất trong số các thái hậu của nhà Thanh, nhờ được sống trong thời kỳ hưng thịnh nên có thể nói bà là người đã được hưởng hết mọi vinh hoa phú quý. Cuộc tình bí ẩn và những nghi vấn quanh thân thế mẫu hậu của Càn Long. Cho đến nay, thân thế thật sự của Càn Long đế vẫn là một dấu hỏi khiến nhiều người hoài nghi. Ghi chép Hy Quý Phi là mẫu thân của Càn Long
được nhiều sử gia ủng hộ. Song bên cạnh đó, vẫn còn nhiều nghiên cứu cho rằng xuất thân của Càn Long có thể không phải như vậy. Cuốn Mãn học nghiên cứu tập 2 có viết: Tiền Thị tiến cung năm Khang Hy thứ 49 nhưng không được sắc phong bất kỳ danh vị nào. Mấy năm sau, bà mới được đưa vào Ung Thân Phủ. Nói đến Khang Hy, bên cạnh một hoàng đế anh minh lỗi lạc, người ta còn nhắc đến không ít tai tiếng về sự hào hoa, phong lưu đa tình của vị vua này. Thậm chí ngay cả khi về già, Khang Hy được ghi chép là vẫn còn nhu cầu rất lớn. Theo các ghi chép, mọi cô gái đều được hoàng đế tuyển chọn qua mới được đi lấy chồng. Thêm nữa, Hoàng Lịch, tức Càn Long sau này, lại được Khang Hy hết mực yêu mến từ lần đầu gặp mặt. Chính vì vậy, đã có không ít đồn đại về mối quan hệ giữa nữ Hổ Lộc và vua Khang Hy. Bên cạnh đó, cũng có giai thoại cho rằng Càn Long không phải con ruột của Hy Quý Phi, mà là con cháu của gia tộc họ Trần ở Hải Ninh. Theo giai thoại này, Ung Chính đã đem đổi con gái của mình để lấy con trai nhà họ Trần sinh cùng hôm. Không phải ngẫu nhiên mà giai thoại Càn Long là con ruột của Trần gia lại được lưu truyền rộng rãi đến vậy. Theo các ghi chép, trong 6 lần tuần du Giang Nam của Càn Long, có nhiều lần ông đã đổi lịch trình tới ghé thăm Hải Ninh. Không chỉ vậy, phủ Trần gia còn được Càn Long đế đích thân ban 2 tấm hoành phi đề chữ Ái Nhật và Xuân Huy Đường, vốn được lấy từ điển tích về bài thơ Đường, Du Tử Ngâm, nói về tình cảm dành cho bậc phụ mẫu. Chưa hết, con gái của nhà họ Trần mà theo giai thoại này là con của Ung Chính sau này được thành thân với Tưởng Phổ, con trai của đại học sĩ nức tiếng thời bấy giờ, Tưởng Đình Tích. Nơi ở của nàng còn được gọi là Lầu Công Chúa. Điều này càng khiến nhiều người nghi hoặc và cho rằng chuyện Ung Chính đánh đổi con gái của mình là có thật.